Có té gì bao nữa? Chơi chơi chơi. Cái chân thì cứ lên. Chưa. Hai, ba. Là xuống đây nào. Một, hai, ba. Em mà em tập biệt rồi. Vậy cô có đợi em đặc biệt không? Có quay được với nước à? Được. Mình nhớ muốn quay không? Hợp này, hợp không? Một, hai, ba. Rất là hình như quay gần mặt như quá nữa. Mi với lại Như gần mặt nhất.